hào khí Đông Ao bất diệt, Bạch Đằng Giang, dòng sông lịch sử này đã khiến hàng vạn quân nguyên làm mồi cho thủy quái. Mưu trí đỉnh cao, biến con nước Triều, bãi cọc gỗ thành vũ khí hủy diệt, đội quân xâm lược hùng mạnh nhất thế giới, làm sao lại bị chặn đứng và nghiền nát bởi trí tuệ Đại Việt? Hàng trăm thuyền chiến chìm sâu đáy sông, sức mạnh nào đã tạo nên kỳ tích Bạch Đằng vang danh kim cổ? Đăng ký và để lại bình luận bên dưới nếu bạn muốn làm về trận chiến khác của lịch sử Việt Nam và thế giới.